Xin chào tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn đầu GVC BR-S822DXU. Đây là một đầu S và S rất là nổi tiếng, chất lượng nó cũng rất là tốt ha. Thì nó là một cái phiên bản chất lượng cao của S822. Cái đầu này được trang bị TPC với lại cả DNR. Lúc trước tôi đã giới thiệu cho các bạn đầu BR-S822. Thì đầu BR-S822 là được xây dựng trên cấu hình mở, tức là máy được sản xuất và bán cho khách hàng là máy cơ bản. Khách hàng muốn sử dụng thêm tính năng gì thì họ sẽ mua những card option và gắn vào. Còn đầu BR-S822DXU này thì nó có trang bị sẵn full option, đầy đủ tất cả các tính năng. Đuôi DX có nghĩa là được trang bị full tính năng, còn cái đuôi U có nghĩa là hệ NTSC. Và chúng ta thấy là cái model này chỉ có hệ NTSC mà thôi ha, có cái đuôi DXU chứ không hề có hệ ban ha, không có cái đuôi LDXE. Model BR-S82DXU là một cái đầu chuyên dụng top of line của hãng GVC Victor, và cái đầu này cho chất lượng tốt. Đó cũng chính là lý do vì sao mà hiện nay thì các dân chơi VHS họ săn cái đầu này, chủ yếu với mục đích là họ sẽ capture băng VHS ra file cho chất lượng rất là tốt. Đầu BR-S822DXU này có trang bị full card option, có thể kể đến đó chính là card TBC ha. TBC máy này có 3 card, đó chính là SA, T22U. TBC sẽ làm cho hình ảnh ổn định hơn. Nó giúp ích cho chúng ta trong việc là chúng ta capture những cái băng VS cũ thì hình ảnh sẽ ổn định và không bị giật. Ngoài ra máy này còn có trang bị thêm card DNR, tức là giảm nhiễu kỹ thuật số, có cái model là SAN22W. Để thực hiện chức năng edit thì máy này còn trang bị thêm card time code, đó chính là SAR22U. Đây chính là 3 option quan trọng nhất của những cái đầu video chuyên dụng. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về model này. Thì về cơ bản thì cái mặt ngoài của nó thiết kế giống hệt với lại máy BR-S822 trơn. Tuy nhiên thì cái mặt ngoài của nó có màu đen, nhìn rất là ngầu. Nó có thể phối hợp màu với lại những đầu Betacam ha, BVW2800. Đầu này chạy được 4 loại băng, đó chính là băng VHS, VHSC, SVHS và SVHSC. Chia làm hai loại chính, đó chính là loại to và loại nhỏ như vậy. Loại nhỏ thì thường sẽ có đuôi C phía sau. Đối với lại băng to thì chúng ta sẽ cho vào cửa to, còn đối với băng nhỏ thì chúng ta sẽ cho vào cái khe nhỏ như vậy. Đây chính là nút dùng để chọn loại băng và 3 đèn dùng để chỉ thị. Trước khi chúng ta cho băng vào, chúng ta sẽ nhấn cái nút này để làm thay đổi trạng thái của dàn cơ. Sau đó chúng ta mới cho con băng như mong muốn vào. Đây chính là biến trở tracking. Đây chính là hai đồng hồ VU dùng để chỉ thị mức âm lượng. Đồng hồ bên phải này, ngoài việc chỉ thị mức âm lượng của CF2 thì nó còn có thể chỉ thị được mức tracking hoặc là mức video bằng cách là chuyển cái công tắc này. Đây chính là công tắc nguồn và nút eject. Đây là các công tắc dùng để thiết lập audio và video. Đây chính là 4 biến trở volume dùng để chỉnh âm lượng khi chúng ta ghi băng. Máy này có 4 kênh âm thanh, đó chính là 2 kênh Normal và 2 kênh Hi-Fi. Đây chính là jack cắm headphone và volume dùng để điều chỉnh âm lượng của headphone. Đây chính là hai jack dùng để cắm micro lồng tiếng. Đây chính là 4 nút nhấn dùng để thiết lập timecode. Và đây chính là 8 cái nút cơ bản của cái việc edit và chỉnh sửa phim. Đây chính là khu vực cái phím vận hành băng cơ bản. Đây chính là mặt đồng hồ dùng để hiển thị thời gian và counter timecode. Đây chính là núm shuttle và jog. Panel điều khiển có thể điều chỉnh được góc nghiêng sao cho phù hợp với lại tư thế thao tác. Ẩn phía sau panel điều khiển đó chính là rất nhiều công tắc và biến trở. Những công tắc này dùng để chỉnh định TBC, rồi thiết lập menu, rồi thiết lập video nè, rồi red mode. Và đây chính là những cái công tắc và biến trở để chỉnh chế độ TBC, chỉnh biên độ video, biên độ màu, rồi pha của màu, rồi setup. Và đây chính là một số những cái biến trở để chỉnh tinh. Đây chính là rất nhiều công tắc dùng để thiết lập timecode, và những cái công tắc này nó chỉ có ở những cái máy nào có trang bị cái card timecode mà thôi. Đối với những máy BR-S82 cái đuôi trơn thì sẽ không có những cái công tắc này.
Đây chính là card điều khiển hệ thống. Cái card này có chức năng là điều khiển tất cả mọi hoạt động trong máy. Và trên cái card này nó có một cái option đó chính là timecode ha. Model là SAR22U. Cái card này sẽ có tác dụng là tạo ra cái mã timecode ghi lên băng và cũng như là đọc những cái mã timecode đã được ghi ra băng sẵn ha. Nó giúp ích cho chúng ta trong việc dựng phim. Mỗi cái khung hình nó được sẽ gắn một cái địa chỉ, chúng ta có thể truy xuất được tất cả những cái frame hình nếu như biết trước cái mã của nó. Cái card này rất là tiện lợi nếu mà cho những ai mà dựng phim. Đối với lại máy BRS822 mà không có option á, thì chúng ta thấy là nó sẽ không có card này, và ở đây sẽ không có những cái công tắc để thiết lập timecode. Mặt trên của máy có một cửa nhỏ. Mỗi lần mà xem hoạt động của máy hoặc là muốn lau từ thì chúng ta sẽ mở cửa ra và chúng ta sẽ lau cái đống từ ở đây. Thật ra việc lau từ cũng không cần thiết, tại vì máy này có trang bị chức năng lau từ tự động ha. Nó sẽ có con lăn bọt biển ở đây, sẽ lau từ mỗi lần loading. Đây chỉ là toàn bộ bên trong của máy. Máy được thiết kế rất đồ sộ. Đây chính là phần dàn cơ, phần bộ nguồn và rất nhiều những card chức năng. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem những card chức năng này. Đây chính là card cầu chì. Trên card này sẽ có rất nhiều những cầu chì thứ cấp và có rất nhiều tụ lọc nguồn. Mỗi lần máy có sự cố chúng ta sẽ kiểm tra những cái cầu chì này xem nó có bị đứt hay không. Mỗi những cái nguồn thứ cấp thì nó sẽ có một cầu chì riêng. Đây chính là card audio 2. Card này có chức năng là xử lý tín hiệu in out của audio. Đây chính là card hi-fi. Card này dùng để xử lý tín hiệu âm thanh hi-fi. Và trên đây nó có sử dụng con IC JCP0038. Con này là con IC chuyên dụng để xử lý âm thanh hi-fi. May cái con IC này thường sử dụng trong những cái máy chuyên dụng hoặc là những cái máy S và S top of line. Tiếng của JVC Victor rất là tốt. Đây chính là card AV monitor và on screen display. Card này cũng rất là phức tạp. Nó có cả vi điều khiển trên đây nữa. Đây chính là card rep và playback adjust. Cái card này nó sẽ điều chỉnh tất cả những thông số khi mà chúng ta phát lại và ghi băng. Chúng ta thấy là cái phong cách thiết kế của máy JVC BRS822 và cái dòng này thì là linh kiện thiết kế dày đặc mà toàn là linh kiện cắm trong các bạn. Nó không có phải là linh kiện dán như những máy đời mới, cho nên sử dụng rất là bền, ít khi nào mà hỏng vặt. Đây chính là card e-filter, e-com. Máy cũng sử dụng tất cả những linh kiện là linh kiện cắm không? Thiết kế rất là nhiều. Đây chính là card output. Nó thiết kế những cái card cắm như vậy rất là thuận tiện cho chúng ta trong việc là bảo trì. Đây chính là mạch dùng để xử lý tín hiệu Y ở chế độ phát lại và ghi. Mạch Y này là tín hiệu chói ha, sử dụng tín hiệu là VHS và SVHS. Mạch này mạch hai lớp và tất cả những cái card này là đều được bọc chống nhiễu.
Và đây chính là mạch màu. Trong máy này còn có option TBC và DNR. Đây chính là 3 card TBC. TBC1, TBC2 và TBC3. 3 card TBC này đi chung bộ với nhau và có cái mã là SAT22U. U chính là hệ NTSC. Thì ngoài ra thì đối với dòng máy S82 thì nó còn có là 82E ha, là hệ ban, thì nó sẽ có bộ 3 TBC dành cho hệ ban riêng. Và chúng ta thấy là những cái card TBC được thiết kế rất là chắc chắn và rất là nhiều linh kiện. Đặc biệt là cái TBC của GBC này tốt hơn là TBC của Bana. Cái màu sắc nó rất là trung thực và rất là tươi. Đây chính là TBC1. Và trên TBC1 thì chúng ta thấy là nó có một cái card nhỏ nữa. Nó cũng là card option luôn. Và card này chính là card DNR. Ở đây tôi có một card DNR như vậy. Card này có tác dụng là giảm nhiễu kỹ thuật số. Chẳng hạn như là khi mà chúng ta số hóa dữ liệu thì những cái băng cũ thường nó sẽ cho ra tín hiệu nhiễu ha. Cái hình của nó sẽ bị nhiễu hột. Thì cái mặt này nó sẽ có tác dụng là giảm nhiễu trong cái hình ảnh đó. Tuy nhiên chúng ta cũng không nên lạm dụng nó quá nhiều, tại vì khi mà nó làm nhuyễn hình ảnh thì nó sẽ bị mờ. Đối với lại máy BRS82DSU thì cái phần danh giá nhất đó chính là 3 card TBC và cái DNR này. Thì cái option này mua khá là đắt tiền. Khi gắn option TBC thì nó sẽ móc ra cho chúng ta 3 cái tín hiệu component như vậy, 3 tín hiệu thành phần. Nó dùng để giao tiếp với những cái đầu beta cam, và đi thành phần như vậy thì chất lượng nó sẽ tốt hơn là composite. Đây chính là phần dàn cơ. Một loại dàn cơ được đúc bằng nhôm rất chắc chắn, tăng độ chính xác. Và loại dàn cơ này chỉ sử dụng trong series 822. Đây chính là trống từ chất lượng cao. Trống từ này rất bền. Hai bên trống từ sẽ có 2 con damper đồng dùng để ổn định tốc độ chảy băng và lực cân băng. Các con lăn dẫn băng được làm bằng vật liệu màu xanh dương. Vật liệu này rất bền, chống mài mòn và tăng độ chính xác. Đây chính là hai reel, và hai reel này được ăn khớp trực tiếp thông qua hai động cơ bên là DC ở phía dưới. Và đây chính là bánh răng nhỏ dành cho băng VSC. Đây chính là bộ máy lót đinh và rờ le của pin roller. Đây chính là phần hộp băng. Hộp băng này có thể nuốt được hai loại băng, băng to và băng nhỏ. Cấu trúc nó cũng rất là đơn giản hơn rất nhiều so với lại máy HR SC1000 chạy bằng khay băng. Giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Đầu tiên thì tôi sẽ test cái chức năng TBC. Bây giờ tôi sẽ phát lại một cuốn băng chỉnh máy. Ở đây tôi so sánh hai mod, đó là mod TBC on và mod TBC off. Chúng ta thấy là ở mod TBC on hình ảnh rất tốt, ổn định và không có bị nhiễu màu, cũng như là màu sắc của nó rất là tươi, rất là chuẩn nha. Bây giờ tôi sẽ test chức năng TBC ở chế độ capture. Thì đây tôi có một cuốn băng như vậy. Cuốn băng này nó cũ rồi, cái sợi của nó bị nhăn rất là nhiều các bạn. Cái sợi nó vừa bị xẻ rãnh mà còn vừa bị cắn mép như vậy nữa. Giờ chúng ta sẽ cùng nhau thử xem chức năng của TBC như thế nào. Thì đây là do băng này chính là băng nhỏ VSC, cho nên là chúng ta sẽ chọn cái size của băng trước khi cho băng vào. Hiện tại thì đèn led này nó đang chớp là 3 đèn, báo là dàn cơ này đang ở cái mode là nhận băng to. Bây giờ chúng ta sẽ nhấn cái nút này. Đây, bây giờ là đèn led này nó chỉ chớp một đèn mà thôi. Bây giờ chúng ta có thể cho băng nhỏ vào. Ở đây tôi cũng capture
hai lần, đó chính là mode TBC on và TBC off. Khi mà TBC off thì là cái băng này tín hiệu nguyên bản, tín hiệu này bị rung. Do là băng này nó có cái mép ở phía dưới cho nên là nó sẽ bị nhiễu hình ảnh ở góc trên màn hình, và cũng như là ảnh bị giật, mất đồng bộ. Khi mà chúng ta bật TBC on thì chất lượng hình ảnh sẽ tốt hơn. Bây giờ chúng ta sẽ test đến chức năng DNR. Thì ở đây tôi có một cuốn băng, thì cuốn băng này nó khá là nhiễu, cho nên là chúng ta sẽ dùng DNR để cải thiện chất lượng của nó. Thì do băng này là băng to cho nên chúng ta sẽ chọn lại loại băng bằng cách là nhấn cái nút này. Lúc này nó sẽ sáng qua đèn led và chúng ta sẽ cho băng to vào. Chúng ta thấy là đối với mode DNR off thì là hình ảnh bị nhiễu, và khi mà chúng ta bật on lên thì cái chất lượng nó cải thiện rất là rõ rệt, ảnh nó mượt hơn, nó không có những cái nhiễu hạt. Tuy nhiên chúng ta cũng không nên lạm dụng chức năng DNR, tại vì nó là một dạng lấy trung bình. Tín hiệu sau khi xử lý thì nó sẽ trơn hơn, nhưng mà nó sẽ có xu hướng bị mờ, nó khiến ảnh không còn rõ nét nữa. Bây giờ tôi sẽ thử test phát băng SVFS. Ở cái mod SVFS thì hình ảnh cực kỳ tốt,
Có thể nói đây là cái đầu top offline, cho nên là nó quy tụ rất là nhiều công nghệ xử lý video. Màu sắc của cái máy này rất là tươi luôn các bạn, hình ảnh cực kỳ sắc nét. Vậy là hôm nay tôi đã giới thiệu cho các bạn đầu JVC model là BRS822DXU. Đây là một đầu S top offline chuyên dụng của hãng JVC Victor. Đầu này có chất lượng cực kỳ tốt và có rất nhiều tính năng. Lần sau tôi sẽ giới thiệu cho các bạn thêm rất nhiều những cái đầu video chuyên dụng khác hấp dẫn hơn, mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.